Có những người phụ nữ, nhìn bên ngoài, tưởng như chẳng có gì trong tay, không công việc, không chức vụ, không tiền bạc. Ngày ngày chỉ quanh quẩn trong căn nhà của chồng, và Tuệ Lâm chính là người phụ nữ như thế. Ít nhất, đó là những gì Quốc bảo, chồng cô, vẫn nghĩ. Suốt 6 năm hôn nhân, anh ta luôn cho rằng mình là người nuôi vợ. Vì thế, anh ta có quyền coi thường cô, ngoại tình trước mặt cô, thậm chí nghĩ rằng một cái tát cũng đủ khiến cô phải cúi đầu. Nhưng Quốc bảo không biết, người phụ nữ anh gọi là ăn bám, đã âm thầm nhìn thấy tất cả những gì anh làm suốt 3 tháng. Cô biết anh có nhân tình, biết anh thuê nhà cho cô ta, biết anh dùng tiền công ty để nuôi cô ta. Và cô cũng biết, chiếc ghế tổng giám đốc mà anh đang ngồi, có một phần quyền lực của chính cô đứng phía sau. Cho đến đêm tiệc nhậm chức, trước hàng trăm khách mời, Quốc bảo công khai đưa nhân tình đến, để cô ta đứng vào vị trí vốn thuộc về người vợ. Chưa dừng lại ở đó. Phải, Uyên Nhi hắt cả ly rượu vào người Tuệ Lâm, rồi giả vờ mình bị hành hung. Quốc bảo không hỏi đúng sai, anh ta chỉ bước tới và tát vợ mình một cái, rồi cái thứ hai, cái thứ ba. Không ai trong sảnh tiệc biết rằng, sau cái tát cuối cùng ấy, Tuệ Lâm đã tháo chiếc nhẫn cưới khỏi tay. Cô nhìn chồng, bình tĩnh đến đáng sợ, rồi chỉ nói một câu: "Được rồi, từ giờ, anh tự lo lấy cuộc đời mình." Sau đó, cô gọi cho luật sư, chỉ một cuộc điện thoại. Và sáng hôm sau, Quốc bảo mất chức. Nhưng đó mới chỉ là bắt đầu, bởi khi luật sư Chí bước vào phòng họp và nói ra thân phận thật của Tuệ Lâm, người đàn ông từng nghĩ mình đang nuôi vợ mới nhận ra một sự thật kinh hoàng. Suốt 6 năm qua, người thật sự nuôi sống quyền lực của anh lại chính là người vợ mà anh luôn coi thường. Vậy Tuệ Lâm thực sự là ai? Và tại sao cô lại im lặng suốt 3 tháng, để người chồng phản bội mình ngày càng đi xa? Mời mọi người cùng nghe câu chuyện và hãy ở lại đến cuối. Bởi cú lật cuối cùng mới là điều khiến Quốc bảo phải ân hận cả đời. Chương 1. Người phụ nữ luôn ngồi ở cuối bàn. Tôi biết câu chuyện của Tuệ Lâm không phải vì cô ấy kể cho tôi nghe. Tôi biết nó từ những người đã có mặt trong đêm hôm đó. Rồi sau này, từng người một nhắc lại cho tôi nghe những chi tiết khác nhau. Có người bảo Tuệ Lâm quá nhẫn nhịn. Có người nói cô ấy ngu vì đã biết chồng ngoại tình mà vẫn im lặng suốt 3 tháng. Cũng có người bảo cô ấy may mắn vì cuối cùng vẫn còn thứ để quay lại. Nhưng tôi nghĩ, nếu chỉ nhìn vào đêm cô ấy tuyên bố ly hôn, người ta sẽ không hiểu được chuyện gì đã xảy ra. Bởi vì mọi chuyện không bắt đầu từ cái tát. Nó bắt đầu từ những chuyện rất nhỏ. Nhỏ đến mức nếu là người ngoài, chẳng ai buồn để ý. Tuệ Lâm và Quốc bảo kết hôn được 6 năm. Năm đó, Quốc bảo mới 30 tuổi, đang là phó tổng giám đốc Thịnh Phát. Còn Tuệ Lâm 26, vừa kết thúc công việc ở một công ty tư vấn và gần như biến mất khỏi đời sống xã hội. Sau khi cưới, người ta thường xuyên nhìn thấy cô đi cùng chồng, nhưng cô rất ít khi xuất hiện ở các sự kiện lớn. Trong mắt họ hàng nhà Quốc bảo, Tuệ Lâm là một cô gái khá bình thường, không đi làm, không kinh doanh, không đứng tên công ty, không xuất hiện trên báo chí, cũng chẳng bao giờ khoe đồ hiệu hay xe sang. Bà Hiền, mẹ Quốc bảo, vì thế càng ngày càng coi thường con dâu. Bà thường nói trước mặt người khác: "Con Lâm nhà tôi ở nhà suốt ngày, bảo đi làm nuôi cả nhà." Tuệ Lâm nghe thấy cũng chỉ cười. Có lần một người họ hàng hỏi: "Em không làm gì thật à?" Cô cười: "Em lo việc nhà thôi chị." Không ai hỏi thêm, cũng chẳng ai biết. Trong chiếc điện thoại mà Tuệ Lâm luôn để chế độ im lặng, có những cuộc họp quan trọng hơn rất nhiều so với những buổi tiệc mà Quốc bảo thường xuyên tham dự. Cũng chẳng ai biết, mỗi cuối tháng, những bản báo cáo tài chính của một hệ thống đầu tư tư nhân được gửi thẳng cho cô. Và càng không ai biết, người đang ngồi ở cuối bàn, trong những cuộc họp kín của một nhóm cổ đông lớn nhất Thịnh Phát, đôi khi chính là Tuệ Lâm. Nhưng cô không muốn ai biết. 6 năm trước, khi kết hôn, cô đã thống nhất với cha mình một chuyện. Cô không tham gia điều hành công khai.
Nếu Quốc Bảo có năng lực, cô để anh tự chứng minh. Nếu anh thật sự có thể làm được, cô sẽ đứng phía sau. Nếu anh thất bại, cô sẽ thu dọn. Cô không nghĩ có ngày mình phải dùng đến phương án thứ hai. Cho đến khoảng 3 tháng trước đêm tiệc, một buổi chiều tháng 5, Tuệ Lâm đang ngồi trong phòng khách thì điện thoại của Quốc Bảo để trên bàn rung lên. Anh đang tắm. Màn hình sáng lên. Một tin nhắn. Uyên Nhi, tối nay anh có về không? Em nhớ anh. Tuệ Lâm nhìn đúng 3 giây. Sau đó cô đặt điện thoại về vị trí cũ. Cô không mở tin nhắn, không hỏi chồng, không khóc. Buổi tối hôm đó, khi Quốc Bảo bước ra khỏi phòng tắm, cô vẫn ngồi xem một chương trình truyền hình. Anh hỏi, em chưa ngủ à? Chưa. Ăn cơm chưa? Rồi, Quốc Bảo gật đầu, lấy điện thoại. Màn hình sáng lên. Anh nhìn tin nhắn, rồi nhìn vợ. Trong khoảnh khắc ấy, Tuệ Lâm hiểu. Anh biết cô đã nhìn thấy, nhưng anh không hỏi. Và cô cũng không hỏi. Từ ngày hôm đó, cô bắt đầu quan sát, không phải để bắt quả tang, mà để biết mình đang sống với người như thế nào. 3 tháng tiếp theo, cô nhìn thấy rất nhiều thứ. Những cuộc điện thoại kéo dài, những buổi tối về muộn, những hóa đơn khách sạn, một căn hộ đứng tên công ty, nhưng người sử dụng lại là Uyên Nhi, một chiếc xe mới, những khoản chuyển tiền, và cả những lần Quốc Bảo nói dối một cách rất tự nhiên. Tuệ Lâm không làm ầm lên, cô chỉ ghi nhớ. Luật sư Chí từng hỏi cô có muốn tôi xử lý sớm không? Tuệ Lâm lắc đầu. Chưa, cô chắc chứ. Tôi muốn biết anh ta sẽ đi xa đến đâu. Luật sư Chí im lặng một lúc. Nếu vượt quá giới hạn. Tuệ Lâm nhìn ra cửa sổ. Khi đó tôi sẽ không cần biết anh ta là ai. Đêm Quốc Bảo được bổ nhiệm làm tổng giám đốc Thịnh Phát, Tuệ Lâm vẫn nghĩ đó chỉ là một buổi tiệc bình thường. Cô mặc một chiếc váy lụa đen, không đeo quá nhiều trang sức, tóc búi thấp. Cô chuẩn bị rất lâu, không phải vì muốn gây chú ý, mà vì đây là lần đầu tiên sau nhiều năm Quốc Bảo chủ động hỏi, tối nay em đi cùng anh? Tuệ Lâm đã cười. Em là vợ anh, chẳng lẽ không đi? Quốc Bảo nhìn cô một thoáng. Nhưng đến khi cánh cửa phòng tiệc mở ra, Tuệ Lâm mới hiểu. Anh không đưa cô đến để giới thiệu với mọi người. Anh đưa cô đến để công khai người thay thế cô. Bởi vì bên cạnh anh đã có một người khác, Uyên Nhi. Và người phụ nữ đó đang mặc một bộ váy trắng gần như giống hệt kiểu váy mà Tuệ Lâm từng được Quốc Bảo yêu cầu mặc trong những sự kiện của công ty. Đêm đó, mọi thứ bắt đầu vỡ ra. Chương 2. Người phụ nữ đứng bên cạnh chồng cô. Sảnh tiệc của khách sạn sáng đến mức gần như không có góc tối. Những chùm đèn pha lê phản chiếu xuống hàng trăm ly champagne. Các cổ đông, đối tác, lãnh đạo các công ty con lần lượt xuất hiện. Tôi nghe một người đứng gần cửa nói, tổng giám đốc ra rồi. Mọi người cùng quay lại. Quốc Bảo bước vào. Anh mặc vest đen, gương mặt đầy tự tin. Bên trái là bà Hiền, bên phải là Uyên Nhi. Tuệ Lâm đứng cách họ khoảng 10 mét. Không ai nói gì, nhưng gần như tất cả đều nhìn cô. Uyên Nhi là người đầu tiên lên tiếng. Cô ta cười, nói với Quốc Bảo. Anh Bảo, đây là chị Lâm phải không? Giọng rất nhẹ, nhẹ đến mức nghe như vô tình. Quốc Bảo nhìn Tuệ Lâm. Chỉ một tiếng. Tuệ Lâm bước đến. Mẹ. Bà Hiền không đáp. Bà nhìn từ đầu đến chân cô, rồi lạnh lùng nói. Hôm nay, cô cũng tới à? Tuệ Lâm hơi khựng lại. Anh bảo con đi cùng. Bà Hiền bật cười. Đi cùng thì đi cùng, đừng làm mất mặt gia đình. Uyên Nhi khoanh tay. Em xin lỗi chị nhé. Tại hôm nay anh bảo em đứng cạnh anh ấy trong phần nghi thức. Tuệ Lâm nhìn cô ta. Không sao. Uyên Nhi cười. Chị không giận à? Vì chuyện gì? Vì em đứng ở vị trí của chị. Câu nói ấy khiến mấy người gần đó im lặng. Tuệ Lâm chỉ nhìn cô ta vài giây. Cô đứng ở đâu không quan trọng. Uyên Nhi hơi sững người. Tuệ Lâm nói tiếp. Quan trọng là người ta có cho cô đứng ở đó lâu hay không.
Nụ cười trên môi Uyên Nhi cứng lại. Quốc Bảo lập tức cau mày. Tuệ Lâm, em nói gì sai? Hôm nay là tiệc của công ty, đừng gây chuyện. Tuệ Lâm nhìn chồng. Người gây chuyện không phải em. Bà Hiền đập nhẹ tay vào cánh tay con trai. Bảo, con đưa cô ấy vào trong đi, đừng để người ngoài nhìn vào. Tuệ Lâm nghe rõ, nhưng cô không nói gì. Cô đi vào một góc, ngồi xuống. 3 tháng qua, cô đã biết ngày này sẽ xảy ra, chỉ không biết nó sẽ xảy ra công khai đến mức nào. Khoảng 20 phút sau, Quốc Bảo bước lên sân khấu. Anh nói về thịnh phát, nói về tương lai, nói về tham vọng, nói về trách nhiệm. Ở hàng ghế phía dưới, Tuệ Lâm im lặng. Cô nghe từng câu và có một cảm giác rất lạ. Người đàn ông đứng trên sân khấu kia từng ngủ bên cạnh cô suốt 6 năm. Cô từng thức đêm cùng anh khi anh gặp khó khăn, từng ngồi bên cạnh anh khi công ty thiếu vốn, từng đưa anh những bản phân tích mà anh nói mình không hiểu, từng giúp anh liên hệ những người mà anh gọi là cổ đông khó tính. Nhưng bây giờ, anh đang đứng đó và nói như thể tất cả đều là thành quả của riêng anh. Đến lúc đó, Tuệ Lâm vẫn chưa tức giận. Cô chỉ thấy buồn. Sau phần nghi thức, Uyên Nhi bước đến. Trên tay cô ta là một ly rượu. Chị Lâm. Tuệ Lâm quay lại. Gì? Chị không chúc mừng anh Bảo sao? Tôi đã chúc rồi. Nhưng em thấy chị có vẻ không vui. Tôi vui hay không không liên quan đến cô. Uyên Nhi cười. Chị đúng là lạnh lùng. Cô ta bước lại gần, rồi bất ngờ nghiêng ly rượu. Rượu đỏ đổ thẳng lên chiếc váy đen của Tuệ Lâm. Mấy người xung quanh đồng loạt quay lại. Uyên Nhi lập tức lùi về sau. Em xin lỗi. Chị đừng làm vậy. Tuệ Lâm chưa kịp hiểu chuyện gì, thì Uyên Nhi đã ngã xuống. Một tiếng hét vang lên. Á! Quốc Bảo chạy đến. Có chuyện gì? Uyên Nhi ôm cánh tay. Em chỉ đến nói chuyện với chị Lâm. Chị ấy đẩy em. Tuệ Lâm nhìn cô ta, không nói gì. Quốc Bảo nhìn vết đỏ trên tay Uyên Nhi, rồi nhìn vợ. Em làm cô ấy bị thương. Không. Uyên Nhi nói em đẩy cô ấy. Cô ta nói dối. Bà Hiền lập tức chen vào. Lâm, hôm nay là ngày vui của Bảo. Cô đừng làm loạn nữa. Tuệ Lâm nhìn bà. Mẹ có thấy con đẩy cô ta không? Bà Hiền im lặng. Không thấy thì sao lại nói con? Bà Hiền tức giận. Cô còn cãi. Quốc Bảo bước đến. Xin lỗi Uyên Nhi đi. Tuệ Lâm nhìn anh. Anh muốn tôi xin lỗi? Đúng, vì chuyện tôi không làm. Em không xin lỗi thì chuyện này không kết thúc. Tuệ Lâm cười rất nhạt. Vậy thì không kết thúc. Quốc Bảo nghiến răng. Em đừng thách thức anh. Tuệ Lâm nhìn thẳng vào mắt anh. Em không thách thức. Vậy em đang làm gì? Đang chờ xem anh còn có thể làm gì. Câu nói ấy khiến Quốc Bảo mất mặt trước đám đông. Anh kéo tay cô. Đi ra ngoài. Tuệ Lâm không đi. Buông em ra. Anh bảo em đi. Tôi nói buông ra. Quốc Bảo không buông. Bà Hiền đứng phía sau nói. Bảo, con đừng để cô ta làm hỏng cả buổi tối. Và rồi cái tát đầu tiên xảy ra. Chát. Cả sảnh im bặt. Tuệ Lâm nghiêng mặt sang một bên. Má cô đỏ lên. Nhưng cô không khóc. Quốc Bảo cũng đứng sững. Có lẽ chính anh cũng không nghĩ mình thật sự đánh cô. Tuệ Lâm từ từ quay lại. Anh vừa đánh tôi. Quốc Bảo thở mạnh. Tại em làm anh mất mặt. Cái tát thứ hai đến nhanh hơn. Chát. Lần này cô đứng yên. Uyên Nhi đứng phía sau Quốc Bảo, khẽ nhếch môi. Bà Hiền nói, có mỗi việc nghe lời chồng cũng không xong. Tuệ Lâm đưa tay lau khóe môi. Cô nhìn từng người, rồi nhìn Quốc Bảo. Còn cái thứ ba? Quốc Bảo cau mày. Em nói gì? Anh còn 2 lựa chọn. Cái gì? Dừng lại. Tuệ Lâm nhìn anh rất bình tĩnh. Hoặc đánh tiếp. Quốc Bảo giơ tay, và cái tát thứ 3 rơi xuống. Lần này Tuệ Lâm không nói gì. Cô đứng thẳng. Sau vài giây, cô tháo chiếc nhẫn cưới, đặt vào lòng bàn tay Quốc Bảo. Được rồi. Quốc Bảo nhìn chiếc nhẫn. Em định làm gì? Tuệ Lâm lấy điện thoại. Bấm một số. Luật sư Chí. Đầu dây bên kia lập tức bắt máy. Tôi nghe. Cô Lâm. Cô nói rất rõ.
kích hoạt phương án cuối cùng. Ở đầu dây bên kia, Im lặng. 2 giây. Cô chắc chứ? Tuệ Lâm nhìn Quốc Bảo. Chắc. Rồi cô cúp máy. Không ai hiểu câu nói ấy có nghĩa gì, ngoại trừ Tuệ Lâm và luật sư Chí. Chương 3. Người chồng tưởng mình đang nuôi vợ. Tôi từng nghe một người có mặt tối hôm đó kể rằng, sau khi Tuệ Lâm rời khỏi sảnh tiệc, Quốc Bảo vẫn rất tự tin. Anh ta còn nói với một cổ đông: cô ấy giận dỗi thôi, mai lại về. Không ai nghĩ mọi chuyện sẽ đi xa. Bởi 6 năm qua, Tuệ Lâm luôn là người nhường. Cô chưa từng lớn tiếng, chưa từng làm loạn, chưa từng đòi hỏi. Vì vậy, Quốc Bảo tin rằng cô sẽ không thể sống nếu thiếu anh. Đó chính là sai lầm lớn nhất của anh. Sáng hôm sau, Tuệ Lâm không về nhà. Cô chuyển đến một căn hộ riêng, không mang theo nhiều đồ, chỉ một vali. Bà Hiền gọi cho cô hơn 10 cuộc. Tuệ Lâm không nghe. Quốc Bảo cũng gọi. Cô để điện thoại. Im lặng. Đến trưa anh nhắn: em đừng làm quá. Tuệ Lâm đọc. Không trả lời. 1 tiếng sau: anh xin lỗi vì đã đánh em. Cô vẫn không trả lời. Rồi, tối nay về nói chuyện. Cô đặt điện thoại xuống. Luật sư Chí bước vào. Ông đặt một tập hồ sơ lên bàn. Mọi thứ đã sẵn sàng. Tuệ Lâm hỏi. Cổ phần đã xác nhận. Các khoản tài sản đang rà soát. Chức vụ của Quốc Bảo. Luật sư Chí nhìn cô. Nếu thực hiện theo điều khoản đã ký, hội đồng quản trị có quyền đình chỉ và bãi nhiệm ngay lập tức. Tuệ Lâm im lặng. Cô muốn làm đến đâu? Cô nhìn ra ngoài cửa kính. Tôi không muốn lấy gì của anh ấy. Luật sư Chí không nói. Tôi chỉ muốn lấy lại những thứ vốn không thuộc về anh ấy. Ông gật đầu. Tôi hiểu. Lúc này, có lẽ cần nói rõ một chuyện. Tuệ Lâm không phải người thừa kế duy nhất của một gia đình giàu có như nhiều người sau này đồn đại. Câu chuyện thực tế phức tạp hơn. Cha cô, ông Lâm Đức Thành, từng là một trong những người sáng lập Thịnh Phát. Nhưng sau khi ông rút khỏi việc điều hành, phần cổ phần gia đình được chuyển vào một quỹ đầu tư. Tuệ Lâm là người thụ hưởng chính. Nhiều năm qua, cô không đứng tên trực tiếp. Quốc Bảo biết gia đình vợ có tài sản, nhưng anh không biết quy mô. Anh càng không biết quyền biểu quyết thực tế trong Thịnh Phát nằm trong tay ai. Năm Quốc Bảo được đưa vào ban điều hành, chính những lá phiếu của quỹ do Tuệ Lâm kiểm soát đã giúp anh có vị trí. Năm anh trở thành phó tổng giám đốc, cũng chính nhóm cổ đông đó ủng hộ. Và hôm anh trở thành tổng giám đốc, vẫn là những lá phiếu ấy. Chỉ có điều Quốc Bảo chưa bao giờ hỏi. Anh nghĩ mình giỏi. Tuệ Lâm để anh nghĩ như vậy, bởi vì cô muốn chồng mình có cơ hội chứng minh bản thân. Nhưng 3 tháng quan sát đã cho cô thấy một điều. Quốc Bảo không chỉ phản bội, anh ta đã dùng tiền công ty để phục vụ cuộc sống riêng. Có những khoản chi chưa được giải trình, có những hợp đồng có dấu hiệu ưu ái, đối tác liên quan đến Uyên Nhi, có cả những khoản chuyển qua công ty trung gian. Tuệ Lâm đã để luật sư và kiểm toán độc lập xác minh. Đến ngày hôm đó, hồ sơ đã đủ, cô không cần phải tranh cãi, chỉ cần mở nó ra. Chiều hôm đó, Quốc Bảo về nhà. Anh tưởng Tuệ Lâm sẽ ở đó. Không thấy cô, anh nổi nóng. Cô ấy đi đâu? Người giúp việc trả lời. Tôi không biết. Bà Hiền ngồi trên sofa. Con xem, đàn bà phải dạy mới biết nghe lời. Quốc Bảo im lặng. Bà Hiền nói tiếp. Cứ để nó ở ngoài vài hôm, nó sẽ tự về. Quốc Bảo cười. Con cũng nghĩ vậy. Anh không biết rằng, cùng lúc đó, tại văn phòng luật sư, Tuệ Lâm đang ký vào một tập hồ sơ. Chương 4. 3 tháng im lặng. Có một điều tôi nghĩ rất nhiều sau khi nghe câu chuyện này. Người ta thường cho rằng im lặng nghĩa là yếu, nhưng không phải lúc nào cũng vậy. Tuệ Lâm im lặng vì cô muốn chắc chắn. Cô không muốn ly hôn trong lúc nóng giận. Cô muốn biết chồng mình đã phản bội đến đâu. Có lần, vào tháng thứ 2, Quốc Bảo về nhà lúc gần 1 giờ sáng. Anh mở cửa phòng ngủ. Tuệ Lâm vẫn còn thức. Sao em chưa ngủ? Chờ anh. Không cần chờ. Cô nhìn anh. Anh đi đâu? Tiếp khách. Với Uyên Nhi. Quốc Bảo đứng khựng lại.
Đó là lần đầu tiên cô gọi tên người phụ nữ kia. Em biết. Biết. Biết từ bao giờ? Một thời gian, anh nhìn cô. Vậy sao em không hỏi? Tuệ Lâm không trả lời. Quốc Bảo ngồi xuống. Em muốn gì? Tôi muốn anh tự nói. Anh im lặng. Một lúc sau, anh nói, chuyện không như em nghĩ. Vậy anh nói đi. Cô ấy chỉ làm việc cùng anh. 1 giờ sáng, có công việc. Tuệ Lâm gật đầu. Được. Quốc Bảo nhìn cô. Em tin. Không. Anh tức giận. Vậy hỏi làm gì? Tuệ Lâm nói. Tôi muốn nghe anh nói dối. Quốc Bảo đứng bật dậy. Em điên rồi. Cô vẫn ngồi yên. Có thể. Đêm đó, anh bỏ sang phòng khác. Tuệ Lâm không ngủ. Cô ngồi bên cửa sổ. Đến sáng, cô gọi cho luật sư Chí. Tôi muốn kiểm tra toàn bộ khoản chi cá nhân của Quốc Bảo trong 6 tháng. Luật sư Chí hỏi. Cả những khoản trước khi cô biết chuyện. Tất cả. 3 tuần sau, hồ sơ được đưa đến. Và Tuệ Lâm mới biết chuyện ngoại tình chỉ là phần nổi. Quốc Bảo đã dùng tiền công ty để thuê căn hộ cho Uyên Nhi, mua xe cho cô ta, thanh toán những chuyến du lịch. Một số khoản được hợp thức hóa thành chi phí tiếp khách. Tuệ Lâm không nổi giận. Cô chỉ hỏi, có đủ bằng chứng không? Có thể chứng minh dòng tiền không? Có, cô gật đầu. Vậy giữ nguyên. Cô không muốn xử lý? Chưa. Tại sao? Tuệ Lâm nhìn tập hồ sơ. Tôi muốn anh ta tự bước lên sân khấu. Luật sư Chí hiểu, đêm tiệc hôm đó chính là sân khấu ấy. Chương 5. Cánh cửa phòng họp mở ra. 3 ngày sau vụ việc, Quốc Bảo tổ chức cuộc họp hội đồng quản trị. Anh muốn giải quyết chuyện nội bộ. Anh nghĩ Tuệ Lâm sẽ bị ép phải quay lại. Bà Hiền cũng đến. Uyên Nhi không được vào phòng họp, nhưng cô ta ngồi chờ bên ngoài. Quốc Bảo bước vào với vẻ mặt lạnh lùng. Tôi nghĩ chúng ta nên tập trung vào hoạt động của công ty. Một thành viên hội đồng quản trị hỏi. Còn chuyện tại buổi tiệc? Chuyện gia đình tôi, nhưng có liên quan đến hình ảnh công ty. Quốc Bảo cau mày. Tôi đã xử lý. Đúng lúc đó, cửa phòng họp mở. Luật sư Chí bước vào. Theo sau ông là 3 người của bộ phận kiểm toán độc lập. Quốc Bảo nhìn ông. Luật sư Chí. Ông đặt một tập hồ sơ xuống bàn. Xin chào Tổng Giám đốc Quốc Bảo. Ông đến đây làm gì? Thực hiện nhiệm vụ của Hội đồng Cổ đông Kiểm soát. Quốc Bảo cười. Tôi là Tổng Giám đốc. Đúng. Luật sư Chí mở hồ sơ. Nhưng chức vụ đó có thể bị đình chỉ. Quốc Bảo nhìn ông. Ông nói gì? Hội đồng quản trị đã nhận được yêu cầu triệu tập khẩn cấp từ nhóm cổ đông kiểm soát. Quốc Bảo nhìn quanh. Ai yêu cầu? Luật sư Chí không trả lời ngay. Ông đặt một văn bản xuống trước mặt Quốc Bảo. Đây là quyết định đình chỉ chức vụ tổng giám đốc của ông, có hiệu lực từ 10 giờ sáng hôm nay. Quốc Bảo đứng bật dậy. Không thể nào. Bà Hiền cũng đứng lên. Chuyện gì vậy? Luật sư Chí bình tĩnh. Đồng thời, toàn bộ quyền ký của ông đối với các tài khoản thuộc hệ thống Thịnh Phát đã bị tạm khóa để phục vụ kiểm toán. Quốc Bảo đập tay xuống bàn. Ai có quyền làm chuyện này? Luật sư Chí nhìn thẳng vào anh. Người có quyền. Tôi hỏi là ai? Cửa phòng họp lại mở. Tuệ Lâm bước vào. Cô mặc một bộ vest trắng, không trang sức cầu kỳ, không trang điểm đậm, chỉ có ánh mắt rất bình tĩnh. Quốc Bảo nhìn cô. Em? Tuệ Lâm không trả lời. Cô đi đến chiếc ghế đầu bàn, ngồi xuống. Một thành viên hội đồng quản trị đứng dậy. Chào cô Lâm. Một người khác cũng đứng lên. Chào chủ tịch. Quốc Bảo sững người. Chủ tịch. Anh nhìn Tuệ Lâm. Họ gọi em là gì? Tuệ Lâm mở tập hồ sơ. Anh nghe rõ rồi. Quốc Bảo bước tới. Em giấu anh. Tôi không giấu. 6 năm qua em nói em không làm gì. Tôi chưa từng nói tôi không có gì. Em để anh nghĩ em là người ăn bám. Tuệ Lâm nhìn anh. Anh tự nghĩ. Câu nói ấy khiến cả căn phòng im lặng. Bà Hiền bước tới. Lâm, cô đang làm trò gì vậy? Tuệ Lâm quay sang. Mẹ ngồi xuống. Cô, nếu mẹ còn là người nhà của cổ đông, xin mẹ giữ bình tĩnh. Bà Hiền nhìn con trai. Bảo, con nói gì đi. Quốc Bảo vẫn nhìn Tuệ Lâm. Em là ai?
Tuệ Lâm đáp, là người mà 6 năm qua, anh chưa bao giờ thật sự muốn tìm hiểu. Chương 6. Cái giá của một chữ ăn bám. Sau cuộc họp, tin tức lan ra rất nhanh, nhưng công ty không công bố toàn bộ, chỉ có một thông báo ngắn. Tổng Giám đốc Quốc Bảo tạm thời đình chỉ chức vụ để phục vụ quá trình rà soát quản trị. Quốc Bảo không còn quyền sử dụng văn phòng Tổng Giám đốc, thẻ ra vào bị khóa, xe công ty bị thu hồi, những tài khoản liên quan đến công việc bị tạm ngưng. Anh gọi cho Tuệ Lâm, cô không nghe. Anh gọi cho luật sư Chí, tôi muốn gặp cô ấy. Luật sư Chí trả lời, không cần. Ông biết tôi là ai không? Tôi biết. Tôi là chồng cô ấy. Tôi cũng biết. Vậy bảo cô ấy gặp tôi. Không. Quốc Bảo nghiến răng. Ông đang làm việc cho tôi. Luật sư Chí bình thản. Tôi làm việc cho người thuê tôi. Quốc Bảo chết lặng. Đúng lúc đó, Uyên Nhi chạy đến. Anh Bảo. Anh quay lại. Em biết chuyện chưa? Em nghe nói anh bị đình chỉ. Ừ. Uyên Nhi nắm tay anh. Chuyện này có giải quyết được không? Quốc Bảo nhìn cô ta. Không biết. Uyên Nhi hỏi. Tuệ Lâm làm đúng không? Anh không trả lời. Uyên Nhi bắt đầu lo. Nhưng anh nói cô ấy không có gì mà. Quốc Bảo nhìn cô. Câu nói ấy như một mũi kim. Không có gì. Đúng. Anh từng nói với Uyên Nhi như vậy. Anh từng nói, cô ấy chẳng có gì trong tay. Cô ấy không thể rời khỏi anh. Cô ấy không có tiền. Cô ấy sống nhờ anh. Bây giờ chính những câu nói ấy quay lại. 3 ngày sau, kết quả kiểm toán sơ bộ được gửi tới hội đồng quản trị. Có sai phạm trong việc sử dụng tài sản công ty. Có giao dịch với các bên liên quan. Có những khoản chi không phù hợp. Quốc Bảo được yêu cầu giải trình. Anh gọi cho Tuệ Lâm. Lần này cô nghe máy. Em muốn gì? Tôi không muốn gì cả. Vậy tại sao em làm thế? Anh hỏi thật. Đúng. Tôi chỉ làm đúng những gì anh từng nói. Tôi nói gì? Tiền của anh, công ty của anh, cuộc sống của anh. Tuệ Lâm dừng lại. Tôi chỉ trả lại cho anh những thứ thực sự thuộc về anh. Quốc Bảo im lặng. Em có thể tha thứ không? Cô hỏi. Vì chuyện ngoại tình. Tất cả. Tuệ Lâm thở ra. Tôi đã tha thứ nhiều lần rồi. Khi nào? Trước cả khi anh biết mình cần được tha thứ. Quốc Bảo không nói nữa. Cô cúp máy. Chương 7. Người mẹ bắt đầu sợ. Bà Hiền đến gặp Tuệ Lâm vào một buổi chiều. Không báo trước, bà đứng trước cửa căn hộ. Tuệ Lâm nhìn bà. Mẹ đến có việc gì? Bà Hiền không còn vẻ kiêu ngạo như trước. Con nói chuyện với mẹ một chút. Tuệ Lâm tránh sang bên. Mẹ vào đi. Bà ngồi xuống. Một lúc lâu không nói. Cuối cùng bà hỏi. Con định làm gì Bảo? Con không làm gì anh ấy. Nhưng công ty xử lý theo quy định. Con có thể dừng lại không? Tuệ Lâm nhìn bà. Mẹ hỏi con câu này vì lo cho Bảo hay vì lo cho gia đình? Bà Hiền không trả lời. Tuệ Lâm rót nước. Mẹ còn nhớ đêm hôm đó không? Bà Hiền cúi mặt. Mẹ nóng giận. Mẹ nói con ăn bám. Mẹ nói con không có tiền. Bà Hiền im lặng. Mẹ nói nếu không có Bảo thì con chẳng là gì. Bà Hiền bắt đầu khóc. Mẹ sai. Tuệ Lâm ngồi đối diện. Con không cần mẹ xin lỗi vì tiền. Bà Hiền ngẩng lên. Vậy con cần gì? Con chỉ muốn mẹ hiểu một chuyện. Chuyện gì? Một người phụ nữ ở nhà không có nghĩa là cô ấy không làm gì. Bà Hiền không nói. Tuệ Lâm tiếp. Và một người đàn ông kiếm được tiền cũng không có nghĩa anh ta có quyền đánh vợ. Bà Hiền lau nước mắt. Bảo nó sai rồi. Con biết. Con tha cho nó được không? Tuệ Lâm lắc đầu. Con không thể tha thứ thay anh ấy. Nhưng con vẫn còn yêu nó đúng không? Tuệ Lâm im lặng rất lâu. Có lẽ... Bà Hiền nhìn cô. Vậy tại sao? Tuệ Lâm nhìn xuống bàn tay mình. Chiếc nhẫn cưới đã tháo được nhiều ngày. Vì yêu không có nghĩa là phải ở lại. Đó là lần đầu tiên bà Hiền không thể nói thêm. Chương 8. Uyên Nhi không còn cười. Uyên Nhi từng nghĩ mình sẽ trở thành bà chủ thịnh phát. Cô ta từng chọn những chiếc túi đắt tiền, từng xem nhà, từng nói với bạn bè,
chờ anh Bảo xử lý xong chuyện gia đình, mình sẽ cưới. Nhưng mọi thứ thay đổi rất nhanh. Căn hộ cô ta đang ở bị công ty yêu cầu bàn giao vì hợp đồng thuê đứng dưới tên doanh nghiệp. Chiếc xe bị thu hồi, các khoản thanh toán bị kiểm tra. Một số người từng thân thiết bắt đầu tránh mặt. Uyên Nhi tìm đến Quốc Bảo. Anh phải giúp em. Anh ngồi trong căn phòng thuê tạm. Anh không giúp được. Anh từng nói sẽ lo cho em. Anh biết. Vậy bây giờ anh định bỏ em. Quốc Bảo nhìn cô. Anh không còn gì để lo nữa. Uyên Nhi đứng chết lặng. Anh nói gì? Chuyện giữa chúng ta kết thúc. Vì cô ta. Vì chính anh. Uyên Nhi cười lạnh. Anh yêu cô ta lại rồi. Không. Vậy tại sao? Quốc Bảo im lặng. Vì anh nhận ra anh đã sai. Uyên Nhi bật cười. Anh sai vì anh bị mất tiền thôi. Quốc Bảo không phản bác, bởi anh biết cô ta nói đúng một phần. Nếu Tuệ Lâm vẫn là người phụ nữ im lặng trong căn nhà ấy, có lẽ anh chưa bao giờ nhận ra mình đã trở thành người như thế nào. Chương 9. Tờ giấy ly hôn. 1 tháng sau, Tuệ Lâm gửi đơn ly hôn. Không có cuộc chiến tài sản, không tranh chấp. Cô chỉ yêu cầu chấm dứt quan hệ hôn nhân. Quốc Bảo ký rất lâu. Đến khi đặt bút xuống, anh hỏi. Em thật sự không muốn cho anh cơ hội. Tuệ Lâm nhìn anh. Anh muốn cơ hội để sửa sai hay muốn quay lại cuộc sống cũ? Anh không trả lời. Nếu là cuộc sống cũ, tôi không quay lại. Anh có thể thay đổi. Có thể. Em không tin. Tôi tin con người có thể thay đổi. Cô dừng một chút. Nhưng tôi không muốn đứng bên cạnh để chờ anh thay đổi nữa. Quốc Bảo cúi đầu. Đó là lần đầu tiên sau nhiều năm, anh không còn lời nào để tranh luận. Thủ tục hoàn tất vào một buổi sáng trời mưa. Hai người bước ra khỏi tòa. Không ai nói gì. Đến bậc thềm, Quốc Bảo gọi. Lâm. Cô quay lại. Cảm ơn em. Tuệ Lâm hơi ngạc nhiên. Vì chuyện gì? Vì 6 năm qua. Cô nhìn anh. Anh không cần cảm ơn. Nhưng anh muốn. Tuệ Lâm gật đầu. Vậy được, cô quay đi. Không khóc, không quay lại. Chương 10. Người đứng sau chiếc ghế quyền lực. 6 tháng sau, Thịnh Phát có một tổng giám đốc mới. Không phải Tuệ Lâm. Cô không muốn bước ra trước công chúng. Một người khác được bổ nhiệm điều hành. Còn Tuệ Lâm tiếp tục làm công việc của mình ở phía sau. Nhiều người sau này mới biết. Người phụ nữ từng bị gọi là ăn bám chồng, lại là một trong những người có ảnh hưởng lớn nhất đến hệ thống cổ phần của Thịnh Phát. Nhưng Tuệ Lâm không tổ chức họp báo, không kể chuyện, không vạch áo cho người xem lưng. Cô chỉ sống cuộc sống của mình. Căn nhà cũ được bán. Cô chuyển sang một căn nhà nhỏ hơn. Có một khu vườn, có vài cây hoa. Buổi sáng cô tự pha cà phê, buổi chiều đi bộ. Không còn phải chờ cửa mở lúc 1 giờ sáng. Không còn nhìn điện thoại của chồng rung lên rồi tự hỏi ai đang nhắn. Còn Quốc Bảo, anh bắt đầu lại. Không còn vị trí cũ, không còn những cuộc tiệc, không còn những người từng vây quanh. Anh làm cố vấn cho một công ty nhỏ, lương thấp hơn rất nhiều so với trước. Có lần tôi gặp anh ở một quán cà phê. Anh trông già hơn tuổi. Tôi hỏi, anh ổn không? Anh cười. Đang học cách sống lại. Tôi hỏi, anh còn trách Tuệ Lâm không? Anh lắc đầu. Không. Còn yêu cô ấy? Anh im lặng rất lâu. Có lẽ vẫn còn. Rồi anh nhìn ra ngoài cửa kính. Nhưng tôi nghĩ yêu một người không có nghĩa là người đó phải quay lại với mình. Tôi không hỏi thêm, bởi câu chuyện của họ đến đó là đủ. Sau này có người hỏi Tuệ Lâm, chị có hối hận vì đã giấu thân phận của mình không? Cô suy nghĩ một lúc. Có. Vì sao? Vì nếu tôi nói sớm hơn, có lẽ tôi đã biết anh ấy thật sự nghĩ gì về mình sớm hơn. Còn quyết định ly hôn. Cô lắc đầu. Không. Chị có hạnh phúc không? Tuệ Lâm cười. Tôi đang học. Câu trả lời ấy làm tôi nhớ mãi. Bởi sau tất cả, Tuệ Lâm không biến mình thành một người phụ nữ hoàn hảo. Cô cũng từng yêu nhầm người, từng tin nhầm, từng im lặng quá lâu, từng hy vọng người mình yêu
sẽ tự nhận ra sai lầm. Nhưng đến một lúc, cô hiểu rằng có những giới hạn nếu đã bị vượt qua thì không thể dùng tiền bạc hay lời xin lỗi để quay lại như cũ. Đêm hôm đó, khi Quốc Bảo tát cô trước hàng trăm người, anh nghĩ mình đang đánh một người vợ không có gì trong tay. Anh không biết rằng thứ mình đánh mất không phải một người phụ nữ phụ thuộc vào mình, mà là người đã từng âm thầm đứng phía sau anh, người từng giúp anh có được chiếc ghế tổng giám đốc, người từng cho anh cơ hội để chứng minh bản thân, và cũng là người có thể lấy lại tất cả những gì vốn chưa bao giờ thực sự thuộc về anh. Nhưng nếu chỉ nói câu chuyện này là câu chuyện về một người vợ giàu có, lật ngược tình thế, thì có lẽ vẫn chưa đủ. Điều khiến Tuệ Lâm đau nhất không phải là Quốc Bảo ngoại tình, cũng không phải 3 cái tát, mà là trong 6 năm chung sống, cô nhận ra người đàn ông mình từng yêu đã đánh giá giá trị của cô dựa trên những thứ cô sở hữu. Anh chỉ nghĩ cô có giá trị khi cô có tiền. Anh chỉ nghĩ cô đáng được tôn trọng khi cô đứng cạnh anh trong một bữa tiệc. Anh không biết rằng trước cả khi có chiếc ghế tổng giám đốc, cô đã tôn trọng anh, và sau khi anh mất chiếc ghế đó, cô vẫn không hề muốn trả thù. Cô chỉ bước ra khỏi cuộc hôn nhân. Có lẽ đó mới là điều khiến Quốc Bảo đau nhất. Tuệ Lâm không phá hủy cuộc đời anh. Cô chỉ ngừng chống đỡ cho nó. 1 năm sau ngày ly hôn, Thịnh Phát tổ chức một sự kiện lớn. Tuệ Lâm có mặt, không ai giới thiệu cô là vợ cũ của Quốc Bảo, cũng không ai gọi cô là người phụ nữ từng bị chồng đánh. Cô bước vào bằng cửa chính. Một thành viên hội đồng quản trị tiến tới. "Chào cô Lâm." Cô gật đầu. "Chào anh." Ở phía bên kia sảnh, Quốc Bảo cũng có mặt. Hai người nhìn thấy nhau. Anh đứng yên. Cô cũng vậy. Sau vài giây, Quốc Bảo bước tới. "Dạo này em thế nào?" "Tốt." "Công việc?" "Vẫn ổn." Anh gật đầu. "Vậy là tốt." Tuệ Lâm mỉm cười. "Anh cũng vậy." Không ai nói thêm. Quốc Bảo quay đi. Tuệ Lâm nhìn theo một lúc rồi cũng bước về phía trước. Có những người từng rất quan trọng trong cuộc đời chúng ta, nhưng sau khi đi qua một đoạn đường, họ chỉ còn lại như một phần ký ức, không cần căm ghét, không cần trả thù, cũng không nhất thiết phải tha thứ hoàn toàn, chỉ cần biết rằng mình đã bước ra khỏi nơi từng khiến mình tổn thương, và lần này không cần ai cho phép. Tuệ Lâm đã tự mở cánh cửa đó. Cô bước ra, một mình nhưng bình thản. Và có lẽ đó mới là lần đầu tiên sau 6 năm, cô thật sự được sống cuộc đời của mình. Cuối cùng, Tuệ Lâm không chọn trả thù, cô chỉ chọn rời đi sau khi đã lấy lại những gì vốn thuộc về mình. Còn Quốc Bảo, từ một người đàn ông từng nghĩ tiền bạc có thể mua được mọi thứ, cuối cùng phải học cách sống khi không còn quyền lực trong tay. Có lẽ điều đau nhất không phải là mất chức, mất tiền, mà là đến khi mất đi người vợ từng âm thầm đứng phía sau, anh mới hiểu cô chưa bao giờ là người phụ thuộc vào mình. Nếu bạn là Tuệ Lâm, bạn có tha thứ cho Quốc Bảo sau tất cả những gì anh đã làm không? Hãy để lại suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận. Nếu câu chuyện này khiến bạn có thêm một góc nhìn về tình yêu và hôn nhân, đừng quên like, đăng ký kênh Góc của Út và bật thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Hẹn gặp lại trong câu chuyện sau.